chạy được. Lá đây, đang có lá. Cố lên nha. Lùi ra không vào đâu á. Đang lá đâu? Không. Phải có chịu nọc nữa chị. Tao nói đó là em đừng có đánh con Rengam nhảy vô đầu nữa. Em đánh con Rengam ulti cái em chạy ngang qua người nó để con Galio nó ulti xuống rồi em mới nhảy. Chứ không mà nhảy vô liền con kia rờ cái nó né được. Mày quýnh mà không ra bích là 5 trận rồi. Tao quýnh Galio không biết đường quýnh nè. Đừng ăn tối này, nó tối á. Ok. Dạ anh đổi nha, Tức mày hiểu là những cái thằng mà nó đánh giống như mình đi, mà nó dụ như cái tình huống nó vẫn y chang như mình, xong rồi nó xử lý cá nhân y như mình, nó xếp đặt tình huống y như mình luôn, nhưng mà sau khi xử lý xong cái tình huống đó là cái nó dừng lại, và nó lại đánh bằng cách là bình lặng mà không có động não, không có cái kiểu như mắc nhảy số luôn. Đầu nó tính tiếp theo thì nó sẽ bị chậm cái nhịp đó, còn bản thân mình quýnh như vậy vừa hết tình huống cái là mình sẽ đánh tiếp liền luôn, mình cuốn cứu như vậy thì mình đẩy mình tới ngủ nước là đó, sau này mình mới tiến bộ lên được. Mỗi ngày thì team sẽ tập luyện từ 1 giờ tới 10 giờ và cũng có tâm lý trước khi bước vào loạt trận LCS mùa hè, nên cái quan trọng là vấn đề tâm lý thì thi đấu. Mình cảm thấy vừa vui mà vừa hồi hộp khi đánh trận đầu tiên cho không biết màn trình diễn mình thế nào, nói chung là rất là hồi hộp. Hero không? Nè. Đúng không? Gà ơi. Nói bộ đàm báo Nam Long là Bình Nguyên là An với lại con Mega đây. Các chơi qua bạn ra không quýnh nó đánh thua hả? Lên. Như thể hôm nay là trận đấu cuối cùng của tụi mày. Trận đầu tiên ngày hôm nay của đội giữa Cúp Adonis và Gam Esports của đầu ngày trước đó là Honor Fame và Marine, thì bây giờ mùa giải mới đổi tên rồi, nhưng có một điều đáng chú ý với Gam Esports nghĩa là sau một mùa hè bổ sung nhân lực thì hiện tại đội hình chính ra quân của họ ngày hôm nay sẽ với rất nhiều những cái tên mới. Tôi thấy rằng nó không phải là cái món đồ để giúp cho anh ta có khả năng trụ được tốt hơn, mà chỉ đơn giản là anh ta đã muốn lên những mảnh nhỏ để hướng đến cho mình cái rừng Tiamat mà thôi. Có họa dương hiệu triệu được tung ra 2 đánh 2, Son đến làm choáng thành công, bể máu được kích hoạt. Nhưng tôi không tin rằng là Kiaya có thể sống nổi sau tình huống này. Anh ta quay lại chém tốc biến lên, hạ gục đối phương, vẫn đang hút máu với một thanh nộ đầy. Nhưng như vậy là quá hoàn hảo với một người chơi trẻ tuổi ở khu vực đường trên rồi. Tôi nghĩ rằng anh ta phải thúc thủ chịu trói cơ, nhưng cuối cùng anh ta vẫn dậy dụa và kéo theo một người lên bảng trước cả mình. Tôi hơi lo lắng cho 4 người còn lại, bởi vì Adonis Cup họ đang có khả năng mở giao tranh bởi rất nhiều những vị tướng còn ở tầm cực xa. Họ đang đuổi Sport, dê đến Sport tốc biến nhưng vẫn bị làm chậm bởi cú đá quét chiến thuật, dê hết không được và họ lại bắt lẻ thành công một người của đối phương. Và giá trị làm sao khi mà đó là người đi rừng, bố trong bối cảnh là Baron đã vừa mới được đản sinh. Tôi không nghĩ ai có thể cướp được con Baron này bởi Son còn trừng phạt, anh đã trừng phạt thành công. Baron thuộc về cấp Adonis, Kiaya về bể máu, về nội tại bể máu, và khi tỉnh lại thì tôi không tin là anh ta sống nổi, bị hất tung bởi combo bởi Alistar. Chỉ kích hoạt đâm ra giày. Easy Love rất khỏe. Easy Love đã được bắn cháy máy và người sống sót cuối cùng là Blade. Của họ rất nặng sát thương phép nha, Ezreal là rất nặng. Xoáy. Nó trúng vào mọi Sport mà thôi, nhưng Sport có chỉ cú để lui người trở về được. Bây giờ thì thậm chí là Mundo đi thẳng vào, anh ta rất khỏe, anh ta chẳng sợ một cú dứt điểm thành công được và Sport nằm xuống. Bây giờ thì Mundo là dàn tuyến đầu, chìm cú đi vào phía trong, Easy Love tấn công rất khỏe ở phía trong. Bây giờ thì anh ta đang bắn rất nhiệt vào IG nằm xuống là người thứ hai của Gam, người thứ ba của Gam là Kiaya, tóc biến ra không có gì ý nghĩa lắm của play, và 4 người của Gam nằm xuống double kill cho ba kè, và chiến thắng đầu tiên đã có anh cho Cúp Adonis kia đâu mới là Gam Esports. Mình thua trận này xong á thì mấy bữa nữa là sẽ bị áp lực rất là nhiều, bị tụi mẹ nó chửi nọ đâu, nhưng mà áp lực thì coi như là cùng nhau vượt qua thôi, không sao. Nhưng mà anh đang nói là mấy đứa làm được staff nha, nếu mà không có làm được á thì tụi bay về nhà
xong rồi mỗi ngày lên lại thôi, chứ đừng ở đó mà tụi bay không có làm gương điều này nọ đó. Những cái ví dụ như mà giống như hôm nay nè, anh nói thằng Black thì không mấy đi, nhưng mà thật ra hôm nay thằng kia ra với là thằng Sport quýnh á, không phải là quýnh dở mà là quýnh y chang như những gì anh chửi đó giờ, nó không có sửa được một cái gì cả. Mà cái đó nói hoài chỉ cần sửa được những cái như vậy đã hay lên rồi á, không có sửa được xong cứ ôm nhau, cái nào ôm nhau xong ra ngoài đú đỡ mà chơi nhau không, nó cũng không có được gì cả. Giống như mình kia ra hôm nay trận 1 nè, né được 2 cú găng đó, em lúc lên vào Nam em bắt về cái bóng cái tele xuống bó là 2 mạng inbox, nhưng mà em đâu có tele đâu, em vẫn ôm cái tele tới lúc mà đánh hết nổi rồi vô tính trụ cái em nói em tele nha, thì lúc mà cái thời điểm tele lại là tự động rồi, còn bên đồ nó đã có cái tele lần 2 rồi, nó quay được hết 2/3 của cái ống tele đầu nó có tele lần 2 rồi. Có nghĩa là khi mấy đứa sai một cái gì đó thì chỉ nhắc cãi có, và anh luôn nhận lại là những cái câu trả lời hay là những cái thái độ là bướng lại không luôn, nội trong cái tác phong sống hàng ngày luôn. Có nhiều lúc anh rất cực kỳ nản và anh chỉ nói là anh chỉ nhắc vào lần cuối và anh sẽ không nhắc nữa. Chung là mấy bữa nữa sẽ bị áp lực thì cùng nhau vượt qua thôi chứ gì. Và chúng ta đang đến với một trận đấu mà rõ ràng nhà đương kim Á quân sẽ phải thể hiện mình rất nhiều. Gam Esports sẽ có cuộc đối đầu với đối thủ của họ vào lúc này là Viking. Lại tiếp tục làm được một tình huống combo trúng nhiều thành viên, hoặc tự bản thân Yasuo có thể làm được điều đó. Nhưng vấn đề bây giờ ai cho Yasuo những lần quy đây? Đây là một cú chân chối lao vào. Vậy được bắn cơ, có kiệt sức vào người của Yasuo. Yasuo ngưng động thời gian đến từ cái đồng hồ của mình và cú lốc quá đẹp. Hani gục rồi, chuyên bờ nghề PG1 mà thôi. Nếu như mà kiếm thêm Baron là người bạn thứ 5 thì có vẻ như Gam vẫn đủ nguyên cả 5 người trên bản đồ. Giờ như em đánh thì tôi dùng từng phút một em quýnh anh ngồi đây em đánh anh cũng đều chỉ ra cái fail của em từng phút một, khi như nào mấy phút sau là nó sẽ ấy liền à. Ví dụ như lúc này em đánh như vậy xong rồi em lên vào 5 á, tới lúc mà em chết luôn á, là em chưa hề con nữa cú nào là em lên vào 6 công ty được hết á. Đây đang là tình huống công nhà nhưng có một lợi Baron thì thậm chí là Gam lúc này đang có nhiều hơn. Đi tốc biến kéo nhưng không trúng, anh đã bị khiêu khích ở ngay trong trụ bởi vô ảnh bộ. Tiếp đến là OPG1 đang đánh vào Venga. Trận đấu này khổ quá, đều không được chơi. Rất hay, làm con mồi quá dễ dàng để sơi bởi cả Nocturne bởi cả Irelia. Choáng trượt là OPG1 mất giáp thiên thần. OPG mắc kẹt được cửa vụ và anh đã phải phải điểm số bởi tốc biến bởi Vin ở buổi Jin thì đúng hơn. Và sau đó thì Jin lại có một trăm một cho bản thân mình. Sport đang lùi lại rồi D1 gục. Trận đấu này có thể end game được rồi, có thể end game được quét sạch dành cho K và phút 36. Thật ra thì với trận thua hôm qua thì bọn mình nói chung là vẫn còn mắc nhiều lỗi nên thua trận hôm qua là hoàn toàn xứng đáng. Nhưng mà cũng có một chút tiếc nuối. Thì cái kết quả của tuần đầu tiên thì anh nghĩ là đây là một cái kịch bản tốt nhất dành cho Gam Esports rồi. Tại vì những cái mà sai lầm hay những cái mà vấn đề mà ta gặp phải là dự đoán trước trận đấu rồi, tức là trước khi vào mùa giải rồi, thì cũng có dự đoán là các bạn sẽ gặp những cái vấn đề như vậy. Nhưng mà bên đội ngũ huấn luyện với lại staff của không có khắc phục được thì những cái trận đấu đầu tiên là những cái mà nó sẽ khiến cho các bạn hiểu ra, hình dung là đây là những vấn đề mà trước đó mình đã nói rồi nhưng mà mình không thể hình dung được. Thì nếu mà các bạn hình dung được trước thì nó tốt, còn không hình dung được thì mình sẽ dùng những trận đấu này để mình mô phỏng là mình biết được là các bạn gặp cái vấn đề gì. Thì anh nghĩ là cái kết quả này là cái kết quả tốt nhất dành cho Gam. Sau từng thi đấu vừa rồi thì các bạn cũng nhận ra được mấy cái khuyết điểm của mình, thì mọi người đều tập trung nhiều hơn rất là nhiều. Thì team của bạn như vậy, bản thân anh là bên huấn luyện cũng sẽ dành nhiều thời gian hơn để cố gắng tìm cách khắc phục những cái sai lầm mà mình đã dự đoán được rồi nhưng mà mình chưa có chuẩn bị được, mình chưa có tìm ra cách. Thì bây giờ mình sẽ cố gắng những phương pháp để khắc phục những cái chuyện như vậy.